Ok, luôn thì mình nó có chờ là lập chơi gaming nha. Chờ GENSHIN IMPACT nè. Chờ nó tải update ha, game này. Ôi dồi ôi, cái cuối 1.000 tối qua đầu cái gì đó cái nọ xé cho đi tập tinh đi tập không bây giờ chạy lao nha. Giờ gây gặp nhật cho mọi người. Nó thì chết gì vậy rồi. Thêm mấy bên này đâu là vlog luôn, tính hỏi. Nó thả chưa? Thả chưa? Hồi sinh. Ôi, nó chưa phải chết mẹ luôn. Ca mà quá đắt thì thấy góc đến ai ngồi luôn. Đã giá. Victory. Ủa mà mẹ đăng, giai đăng nghèo rồi đi chơi một viên vàng cũng mẹ được tóc cái gì gái luôn. Anh em đánh cái được luôn. Quá luôn. Cái luôn hoặc là ai lát ăn bóng anh đẩy rồi. Mà nhanh như gió luôn. Cái đòn cái của em gần 2.000 đam. Cái đường bắt mẹ 12 thằng. Tôi làm thử là 2 thằng luôn mà. Đánh được cái chết mẹ quá luôn. Không biết bao đâu rồi. Cái ví dụ lại mà mất thì cũng có cái không được có. Rồi cha mới sẽ 300 mấy à, lâu đấy à. Nhưng mà cà phê luôn nữa. Cái lúc mà cũng mê mưa sống ai biết không? Tôi mới cho bạn trái. Anh chạy cho luôn hả? Anh chạy người hả? Deco. Tập deco đi. Lắc nữa. Lắc nữa. Đây. Ok vô nha. Con nó rớt vào rồi Đây thôi. Ôi mẹ. Có đi được không? Lột chết. Lại rồi anh ạ. Cho là Tết á. Tết là cái chỗ đó. Cho ba dừng lại rồi. Nay tại vì nặng quá. Nó đi rồi. Chứ tôi nhưng mà chiều nay là mà đi lại rồi. Nãy giờ lại đâu có đỏ nữa đâu. Được rồi. Tết á. Ôi chị cha. Anh con người đó mà. Ý là cút luôn.
If my calculations are correct, Wanwen Bookhouse is due to receive a batch of new releases today. Might we add a small detour to our adventure? Hồi chắc tôi là được sử dụng khó rồi. A minor setback. You wait. Yeah. Quá. Yeah. Give up. Submit. Đấy. Rất là sơ nhỉ. Yeah. You wait. Blood repays blood. Yeah. Cần phải dần nghĩ đi nha. Yeah. Cái công nghệ. À, rất là sâu đấy. Sâu quá. Nhưng mà đừng trà có đưa ra một nước ít đường ta dập cân ngon là chua chua tí đó cô em bị chua ngon lắm In a trade war, the perfect hunter leaves no trace. Ba không gói thì ba đi bước gói đi đứng đánh trúng này. Ủa không ăn solo à? Thế là mấy cái kia là để gì? Để có hướng dẫn vào cái vụ này nha. Even if an antique is priceless, the happiness it brings lasts for only the moment that you obtain it. À, ra vậy. À. Bây giờ đọc qua đâu rồi. Rồi.
The brightest flame burn fastest. Keep up. Tao solo mày luôn. Tao solo luôn. Chạy đi. Ủa? Cái nào ra? Ủa? Benny's adventure team, assemble! Cái chỗ ngang qua sông mà. Adventure time! Ăn một con lên cấp rồi. Off we go! Cái nào ta? Không phải là chữa boss mình nữa. Rồi nha. Em đi cắm mắt nha. Ô, có người xuống sư phụ ơi. Mới thấy nó đập mắt không? Cái đó sống ở đâu? Cái gì? Wow! Where did that come from? À, có chỗ con gai Miko à. Wow. Adventure time! Nằm ở đây này. Ở đây. Ở đây à? Nghĩa đây phải. Em đây không nên trả lời đâu rồi. Em sắp tắt rồi, sắp tắt 50 phút rồi. Em tính thì còn hết nhưng mà Nặng phải lắm anh. cái là không còn dung lượng luôn. Đấy giờ liền độ hết. Ít mà bộ em ba này người cãi. Đứng rồi. Keep up! Dạ Miko. Ở chỗ đó rồi ta. Đi sớm nữa này nè. Mọi người đang ai hay đi ngọt? Tại vì cái tàu Việt cái gì biết cái. Em có đồ này chứ, em có đồ này, con má cho em. Anh trả bóng đấy. Tự nhiên nào đây nè. Mất trống ở đâu ta? Yêu, có lại không? Benny's adventure team, assemble!
Đứng bàn cho dân cuồng đây. Ok. À đây. Off we go. Vị trí này. You wait. Giờ BT. Nó sớm. Adventure time. Mà công sẽ có thân à. Không, các nhà chỉ là ví dụ vật thể đi. Ví dụ như là lâu như bán cả người hết đều là lâu như đánh lâu như cái xài lâu nhưng mà. Không hiểu. Chờ quả Tết hả? Đúng rồi, chú Phan nó bị chạy đường thống. Làm cái điện nước. Ow! Where did that come from? Nó bắn là người nhưng mà chạy đúng rồi, nhưng mà luôn bị chạy đánh là chết em với nha. Cái thằng kia lúc phải lâu đó là lâu. No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. Ngoài luôn. Đây là thương Thảo, tôi đó nè, là người chơi luôn. Benny's adventure team, assemble! Ê, luôn sang cái bộ. Thực sự. Nó bò sâu là giờ cho cú cái mẹ luôn. Vậy. Let's go find some treasure. Ok. Dạ. Benny's adventure team, assemble! Trời hiểu cái nhiệm vụ này lắm. Đánh đây. Adventure time! Off we go! Ai đó hãy trên. Mà đập có đầu ta, đập bên kia rồi không được, đập bên này. Ôi, sư chí bắt bể ta. Không hiểu.
No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. Oh, wow. Where did that come from? Đây là sẽ có đó ta. Ôi, kéo cho được chứ. Không được. Có bạn. Cái bộ đây có bạn. Let's go find some treasure. Có một con hề lâu vô nữa không? You're taking... You're in for a little shock. Adventure time. One with the force. Được rồi đấy. Mình. What a workout! À. So how come you know so much about the Raiden shogun? You mean me? Perhaps it's because I'm the Electro Archon's familiar. What? Like the Volunteers to Barbados? It sounds like you'd be more persuaded if you saw me and my fox in your dreams. More curious than my appearance is the fact that she and I don't see each other anymore. A nation to last for all eternity is a dream that she and I both share. But I don't think that's the same thing as complete stasis. At some point, she started going down a path that became increasingly difficult for me to join her on. You know, A never said goodbye to me before she stepped into the plane of euthymia. Perhaps it's just my wishful thinking, but I think she did this deliberately, as her way of keeping our friendship eternal. By neither saying goodbye nor seeing me again, our relationship will remain forever how it was. In her mind, at least. Since we've embarked on two very different paths to eternity, I can either continue to maintain the status quo or do whatever it takes to bring her back on track, regardless of the cost. I have chosen the latter because if stubbornly isolating herself in the plane of euthymia is her idea of eternity, then my duty as her eternal familiar is to drag her back out of her own head and into... Aw, Miko, you sound like a really great friend. I'm only telling you this so you can properly understand my plan. Could you possibly spare the sentimentality for the time being? Anyway, that's enough chit-chat. Time for anti-Raiden Shogun training phase 2. There's a part 2? Off we go! Được rồi. Đây à. Keep up. Vừa đánh vừa
I hear everything. Keep up and shroud. One thing after another. Yeah. Rah. Yeah. One with the force. Let's light it up! Why do they never miss? I'll uproot you. Can't see? Yeah. One with the force. Let's nip that in the bud. Everybody stand back! It's nothing. Can't see? I hear everything. Keep up. One with the forest. Đó chị bây giờ đi cô đi. We're finally done. How did we do? You did quite admirably. I could see your determination and your hard work. So, do you think we're ready to beat the Raiden shogun now? How do I put this? You're no match for her at all. Wait, what? So all of this was a complete waste of time? You are the most important part of the plan. I know what I'm doing. You don't think I'd leave you with no chance to win at all, do you? Speaking of, Traveler, what do you think of the Resistance Army's chances? You're absolutely right. Perhaps they occasionally best the Shogun's army in open battle. But when they face the Raiden Shogun herself, considering even their visions have been taken from them and embedded in the statue, they're ultimately quite helpless. You don't have to be so blunt. The Traveler's the captain of Swordfish too, you know. I don't mean to belittle them. On the contrary. It is precisely because of their helplessness, because their visions have been taken from them, that their will is all the more precious. In short, if everything goes according to plan, they may yet prove to be helpful. Oh, goodness. Is that the time? I have another guest to receive today. We can talk more back at the Grand Narukami Shrine. All of a sudden, you're entertaining guests! Paimon's really struggling to understand how you work. Chưa. Thôi về đi ông Thành ơi. Ông Thành ơi. Bỏ chạy bộ rồi hơn. Bỏ lại cái này nó hơi xa. Đau mệt quá. Còn không ta? À, có luồng gió này. Dạ, queo mày.
Đó là cái kia. Tôi đánh nhá. Rồi. Chờ hơi phiêu lực thôi. Ok. Có cổng này nè. Có đường lên cổng nữa. Bà đi dịch chuyển này. Okay, we can talk here. You asked me about the plan. In fact, I've been mulling it over for quite a long time. Before one makes a plan, what is the most important thing one must do? Don't know. What is it? You must understand the situation you are facing. The Vision Hunt Decree was obviously devised as a means of manipulating the shogun. The one... Yes, this is the strong... Now, we also know that every aspect of the Vision... Ayaka was saying that every time they submitted a petition against the Vision Hunt Decree, the Tenryo and Kanjo commissions would veto it straight away with no negotiation. Yes, it's all too clear that both the Tenryo and Kanjo commissions are in some form of... Thus, the current situation is that our Fatui antagonist is still at large. Unfortunately, given that said antagonist is under the... So, what should we do? It will be easier for us to start with someone from Inazuma. So my plan is to incite Rebellion? What are you talking about? When I say rebellion, if we manage to convince her, I'm quite sure... I'll give you a clue. She's currently in charge of the Shogun's army. She visits She also appears to be standing right behind you. Don't move a muscle. You've got some nerve showing up here in the shrine. Don't even think about trying anything. Affirmative. Kujusara! It seems that you're forgetting. Use of force here is strictly forbidden. Gujiyai, please tell me you are not sheltering a wanted... We are just friends. I don't see what sheltering has to do with it. All of you outside. As you wish. Okay. Gujiyai, I'm a little curious. Does it not also dishonor the shogun to help? You're the same as ever. As a servant, loyalty to the shogun is my duty. And as a warrior, Even though she will one day... The Vision Hunt Decree is the shogun's chosen course. Oh, it's tragic. Such wholehearted devotion. Lady Guji, I need you to be direct. The Vision Hunt Decree is a trap. Part of a Fatui plot to bring... And your masters, the Kujo clan of the Tenryo Commission. You're saying the Kujo clan... Yakuzu. Yes, that's exactly what I'm... Gujiyai, your allegation is not only dangerous, but ridiculous. Ever since I was adopted by the Kujo clan, I have seen and heard nothing but he reveres the Muso no Hitotachi more than anyone. My own respect for the... How could he ever even dream of acting against... 3 days.
Come back here in 3 As a Guji, there's one thing I know very well. People believe whatever they want to believe. And so, it falls to me to place the truth before your eyes. 3 days? I'll be here. But if I don't see, he will have to come with me. Wonderful. Then I'll see you in 3 days. That was so scary. Mama wasn't expecting to run into Kujusara here. But, Miko, you mentioned evidence of the Tenryou Commission's betrayal. Is that all in hand and... Why are you always asking so many questions? Of course not. Not entirely unexpected. As plans go, changing the deity's mind is a huge gamble. Okay, but what are we gonna do? If we want to get our evidence, we're going to need... chuyên gia. Có cái bồn phước trong vợ vào đầu khó chơi quá vậy. Chơi nữa không cái tay của nó ngồi đấy. Nếu mà cái cấp thì không biết làm sao để bàn liền nha. Ok. Cái đường chi. Dạ em đang like GENSHIN chị. Bữa Keep up. người mà dân này của nó đấy là ta. Bị bắt cứu người. That toy Tanuki just turned into a human! What's going on? Not a Tanuki. I'm a Mutina. I'm so tired. Is this the profession? She does. She is a member of the Shiumatsu. Wow, a ninja? Anyway, what's It belongs to the Yashiro Commission, a secret unit under Kamisato Ayato. Now, Kamisato Ayato and the Yashiro Commission are neutral parties, so I have no right. However, convincing their most chronically lazy member to help us is well within. Here's what I need you to do. Go into town and find it would not be appropriate for me to be seen there myself. You make it sound so simple. Oh, I thought for a complete outsider, probing the inner working, but since the 3 commissions work together to serve the shogun, they have a close relationship. Now the shogun's army haven't given up on their search for you yet. Don't forget, we're on a tight schedule. Lên. Em còn 30 phút nữa lên. Là máy bán gì ta? Về phòng trà. Toma, you there? It's us. We're back. Cậu. Mà đợi anh lên lại là chữ số gốc em đi ra đánh Aram. Không, đủ tí. Nên là chỉ là chữ Aram. Không ơi. What brings you here? Did you meet with the resistance? How's the battle going? Is it safe for me to come? Not just yet. We saw people patrolling on our way. So, it's still not over. I guess you came here because I'll get someone to call for Miss Kamisato. Bear with me. I see. You have been through a lot since we last met. I understand.
You need evidence of the Tenryou Commission's... Now that you mention it, there is one thing that has always concerned... I used to think that she simply didn't care. But looking at it now... What do you mean? The Tenryou Commission presides over domestic military affairs. Meanwhile, the shogun would incorrectly conclude that the Vision Hunt decree poses no... But as I recall, the only person authorized to access that kind of official document, it's heavily guarded too. Even with Sayu's help? If only there was a way we could distract the Yoimiya's fireworks! That's a very tome, but it's a reasonable one. The statue of the omnipresent god is while they were preoccupied with that, Sayu could infiltrate the Great! It feels like I'm getting closer and closer to being a free man again. It feels like it's been an eternity since we last sat down and, well, it certainly felt like it to me. This tea house used to be my favorite hiding place, but now, I've honestly... Oh man, I want to go to the Poor Toma. Let's focus on the issue at hand. The sooner this was a reunion of sorts, but there's no time to catch up. Ooh, let's play the hot pot game again. You're still thinking about that? The Tenryou Commission is heavily guarded. Be careful when you get near. Alright, first let's go to Hanamizaka to find Yoimiya. Đau bụng quá. Em hả? Em đây tầm 4 cái. 4 cái bây giờ sẽ chơi kinh đồ bò. 3 cái. Rồi 30 phút nữa sang. My apologies. My tea house only accepts guests of sufficient status. Please don't enter without permission. Ồ. Yoimiya trà sáng kìa. Yoimiya, we need an extra large firework. The super duper big kind. Extra large firework? You sure came to the right person. As it happens, I made this really souped up one just a couple days ago. But it's so powerful that I haven't found anywhere I can test it out yet. Huh, may as well give it to you. Let me know how it turns out. Don't forget, move well away from it after you light the fuse, and try to avoid burning your clothes. Also, it's best that you cover your ears. Why does Paimon feel so nervous all of a sudden? Don't worry, it's just a firework, come on. What's the worst that could happen? We'll give it a try. Thanks, Yoimiya. Well, we got our distraction. Now we just need to wait for nightfall. Không tới 5 giờ. Thời gian của mình. Cái này mua cùng Lâm Ngọc ấy, đá cho nhiều, mua nước mắt đấy đúng không? Là chỉ định ở đâu?
comment. Mày mua lửa sáng em với nha. Có xong thì mua nha, không xong thì chào đó. Don't be afraid to make mistakes. It's all part of the learning process. Chào đi. Hộp tôi nhiều màu hay hộp tôi còn? Hộp tôi còn hay hộp tôi nhiều màu đó. Đó bình thường cô dây mất. Cho 25 thôi vậy? Tôi nhiều màu hay là tôi hộp tròn? Nhiều màu, anh là nhiều màu á. Cầu rồi đó. Một rồi anh mua được sang nghe hộp tròn đó thì ăn ngon mà sang nhưng mà được ít. Còn hộp nhiều màu á thì là nhiều. Cái đấy nhiều màu á. Cho em hộp nhiều màu và nhá 20 thôi. Sắm. Tổng các. Qua sáng này. Sáng này cháo xong rồi túi về. Ủa. Cái nhiệm vụ đang làm nó mất tiêu rồi. Em ra đi ở sơ nhiều quá. Mới 10 giờ là em đói. You! The warrant is for your arrest! Oh no! Run! Mai mốt bảo qua nhà Sơn để Sơn qua thẳng nghe luôn. Mình là một chút. Kami tidak itu hidup di dalam kuat. Còn rồi. Thế nào? Rồi. Thế có đang xài tai nghe cái bực bực. Hả? Tôi có đang xài tai nghe. À. Ok. Cảm ơn. Keep up! Ở đây. Lỗi đó đánh 3 tiền trên cái xa được hả? Thôi. Để mà để cho dùng tiền ép cấp. Con. Rồi là nói rồi còn một rám cho ai cũng giờ. Dành đây à. Và xong âm thanh. Wow. Cái đoạn này nó không có âm thanh, không có âm thanh của nó chúng ta. You! The warrant is for your arrest! Freeze! Nữa.
Keep up. You! The warrant is for your arrest! Freeze! Oh no! À. Đã lúc rồi. Dạ. Pretty much how there are loads and loads of people. We need to get rid of them, or I won't be able to after I get the document. Let's meet back at Kumar also. If I do get caught, is this really a good anyway, let's make a... By the look of it, Primate's ears are gonna get blown off. Oh, you and you. You're officially nuts. No, coming this way. Quick, run! What kind of firework is this? By the look of it, Primate's ears are gonna get blown off. You're officially nuts. Uh-oh, they're all coming this way. Quick, run! Chặt cô ra. Yeah. Come and try some. Cái đình này. Không cỡ rồi. Yeah. Well, how did it go? Well done. I know exercise helps you grow. I feel so dizzy. No, I can't sleep yet. I didn't know how to find a document you guys were talking about, so here you go. My lady, what are we looking? This sealed envelope must be an official report. In addition, we have correspondence with the... It seems that Kujiai was right. They have been fermented. This should be ample evidence. Please take them to Kujiai. I trust you will have a plan for the next step. I will also gather some people to try and root out the rest of the Fatuian... Still, mind yourself when you face the shogun. I still get goosebumps. Again, we'll just have to trust Kujiai. She... If Paimon remembers correctly, let's pack up our things and get ready to head to the Grand Narok. Cho cái đây nha. Lúc mà Thanh đường Thanh phải là thằng Benny đang ở đây. Nó đang ở bên Quan Châu. Ở trong công viên của Chào á. Có nói. Làm nhiệm vụ việc của Chào là có kể. Người thổi sào bên Quan Châu. Ôi đây ơi. Ôi đây ơi, cái kinh nghiệm mạo hiểm là 35 là hết cỡ rồi. Cái kinh nghiệm mạo hiểm á là 35 là hết cỡ rồi. Dạ. Đột phá à? Đột phá ở đâu ta?
Đừng để bạn sơn hết rồi đấy. Đúng không? Kẹt rồi đúng không? Hôm qua rồi bạn sơn hết rồi nhiều rồi đấy. Dạ em không biết là nhiệm vụ gì nữa. Ồ. Thanh nghiệm đấy. Thanh nghiệm á. Thanh nghiệm à? Thanh nghiệm. Đây. Ở đây này quay. Ây da. Rồi, kẹt rồi. 10.000 trên 7.000 cái bấm gì lên. Bấm gì? We should look for Lên, a xuống nữa, xuống. Đấy, đột phá hàng bảo hiểm 2 kìa. Đó. À đây. À ra có này nữa à. Nhận được 2 viên này luôn rồi. Mora doesn't grow on trees. Rồi, biết ai rồi. Trong dũng mù quán. Qua đây là những tí ra qua trong dũng mù quán sao nha. Coi chín ngàn, gà chín cựa, lửa chín lớn bao. Em mai tao vừa hòa một lần không? Ngày làm ngày bảo đã ăn cơm. Đã ăn cơm. Em gái anh ăn kìa. Em gái ăn nói. Đi Mỹ học rồi. Đó. Trời ơi. Thế à. Ủa? Không lại đây ăn nói gì đó. Dạ. Cái gầm đạn vừa cao áo để đây chứ. Dạ. Không à? Thế thế một câu phòng gió phủ hiện trai tương lai thì là vừa. Là cái ăn mà nhưng mà nhạt thế đó mấy. Đâu rồi? Ê. Dạ. Quèo. Làm ở dưới à? À. Khi chiến cân nha. For justice. Nhưng mà thấy em thấy cái tóc thì như nào rồi tạo một cái rồi I'll uproot you! Enshroud! I'll bury you! Let's light it up! I hear everything! Đâu mà lỡ à? Ao đi. Đây à. Làm chưa? Cái là 10 giờ mới về. Ăn 13 cái là 10 giờ mới về. Kamisoto. Ini là dùng mà. Mà còn cái thằng Aritu còn dùng cái đùa Tiyui Tatsumi Yashiro. If you press a leaf between dry sheets of paper, you can make an attractive and handy bookmark. Đi tập chưa tí? Đi tập chưa? Cho. Đi tập chưa? Ok. Ok, cảm ơn anh em sẽ lại mình nha. Vì mình xin kết thúc cái live tại đây. Hẹn gặp anh em với lần sau. Bye bye. Chào mọi người nha.